Sau hàng loạt sóng gió trên đấu trường giữa Mỹ và Trung Quốc, mọi chuyện vẫn chưa ngã ngũ, thì cuối tuần qua, Trung Quốc bất ngờ muốn bắt tay với Mỹ trên đấu trường thương mại. Thực hư ra sao? Trong lúc bật tín hiệu xanh với Mỹ, ở một góc còn lại của tam giác, Nga, Trung được dự đoán sẽ càng thêm bền chặt trước tàn dư hậu bạo loạn Afghanistan. Nhắc đến chảo lửa Trung Á, số phận của thủ đô Kabul giờ chỉ còn tính bằng ngày để ra kết quả cuối cùng sẽ thuộc về tay ai. Trong lúc đó, phiến quân Taliban đã thích thú khoe chiến lợi phẩm khủng sau khi càn quét khắp Afghanistan. Trở lại với những mâu thuẫn kéo dài giữa Nhật Hàn thời hậu chiến và cả mối lửa bất hòa luôn trực chờ bùng nổ tại bán đảo Triều Tiên. Cuối tuần qua, nhân ngày chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc và cũng là ngày Quốc khánh Hàn Quốc 15 tháng 8, đánh dấu 76 năm thoát khỏi sự cai trị của Nhật Bản. Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi Nhật Bản gác lại bất đồng, tăng cường đối thoại. Trong lúc đó, Thủ tướng Suga tuyên bố rằng Nhật Bản sẽ không bao giờ gây chiến một lần nữa. Còn tại Triều Tiên, cũng nhân ngày kỷ niệm lớn, ông Kim kêu gọi thắt chặt mối quan hệ khắc cốt ghi tâm giữa Triều Tiên với Nga. Nếu Triều Tiên đang có vẻ ngả về phía Nga-Trung, thì cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn chính thức diễn ra vào đầu tuần này. Những tin tức đáng chú ý khác trên chính trường thế giới: Thủ tướng dự định từ chức, chính trường Malaysia thêm hỗn loạn. Tiêm kích Tejas mới của Ấn Độ có đủ sức đối đầu với Trung Quốc, Pakistan. 8 người nhập viện sau khi chiến đấu cờ ở Đài Loan do dì chất hóa học độc tính cao. Sau động đất, Haiti tiếp tục đối mặt đe dọa từ bão nhiệt đới. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 16 tháng 8 ngay sau đây. Sau nhiều động thái so găng căng thẳng giữa hai siêu cường Mỹ Trung, từ quân sự cho đến ngoại giao, từ công nghệ cho đến thương mại, từ mặt trận biển cho đến cả vấn đề nhân quyền và đổ lỗi cho nhau về nguồn gốc dịch bệnh Covid-19, hai cường quốc lại bất ngờ khép lại một tuần sóng gió với những thông điệp tích cực và tốt đẹp từ phía Trung Quốc. Theo đó, tân đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, ông Tần Cường đã vừa có chuỗi cuộc họp liên tiếp với các quan chức cấp cao của Mỹ để đàm phán về các cách thức thúc đẩy bài toán kinh tế, thương mại song phương. Mới nhất là cuộc gặp trực tuyến giữa đại sứ Tần và ông Clark Allen, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ Trung Quốc, USCBC. Ông Tần đã nói trong cuộc họp rằng Bắc Kinh sẽ mở cửa rộng hơn nữa với thế giới bên ngoài và khẳng định hợp tác thương mại giữa Mỹ-Trung là cách để đôi bên cùng có lợi. Được biết, USCBC được thành lập vào năm 1973, đại diện cho hơn 200 công ty Mỹ làm ăn với Trung Quốc. Hầu hết trong số họ là các công ty đa quốc gia lớn, chẳng hạn như Apple, Ford Motor, IBM và Honeywell. Cũng trong tuần trước, ông Tần Cương đã gặp Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman. Trong cuộc gặp, ông Tần đã tỏ ra lạc quan về quan hệ song phương, hy vọng rằng hai nước sẽ có thể quản lý đúng đắn những khác biệt và bất đồng và cải thiện quan hệ song phương. Truyền thông Trung Quốc, chẳng hạn như tờ Thời báo Hoàn Cầu, đã đưa ra quan điểm rằng các quan chức và nhà ngoại giao Trung Quốc đã nỗ lực hết mình với hy vọng đưa quan hệ Mỹ-Trung trở lại đúng hướng, trong bối cảnh Mỹ tung ra các hành động khiêu khích và chính sách ngáng đường. Tờ báo Trung Quốc còn dẫn lời các nhà phân tích cho biết, thương mại là một lĩnh vực quan trọng mà cả hai bên đều có khả năng đạt được tiến triển hoặc thậm chí là đột phá nếu Mỹ đồng ý hợp tác. Trong lúc bật tín hiệu xanh với Mỹ, thì ở một bên tam giác còn lại, Trung Quốc và Nga đang hướng tới sự hợp tác chặt chẽ hơn trước những tàn dư ở Afghanistan sau khi Mỹ và đồng minh rút quân. Với riêng Trung Quốc, vào những ngày cuối tháng 7, Ngoại trưởng Vương Nghị đã có cuộc gặp với phái đoàn Taliban với hy vọng thúc đẩy quá trình hòa giải và tái thiết hòa bình ở Afghanistan, được giới quan sát xem là một tín hiệu ấm dần lên giữa hai bên. Tuy nhiên, Trung Quốc đã bày tỏ lo ngại sâu sắc về phong trào Hồi giáo Đông Turkestan một khi lực lượng Taliban lên nắm giữ chính quyền. Bởi vì theo lời ông Vương, đây là mối đe dọa trực tiếp đối với an ninh quốc gia của Trung Quốc. Được biết, phong trào Hồi giáo Đông Turkestan ETIM là một nhóm chiến binh tộc Duy Ngô Nhĩ hoạt động ở Afghanistan. Nhóm này từ lâu đã tìm kiếm nền độc lập cho vùng Tân Cương, mà tổ chức này xem như một Đông Turkestan trong tương lai. Từ rất lâu trước đây, Trung Quốc luôn bày tỏ nỗi lo về việc nước láng giềng Afghanistan có thể là nơi trú ẩn của lực lượng ly khai Duy Ngô Nhĩ. Theo South China Morning Post, ước tính có khoảng 1 triệu công dân Trung Quốc sống ở 5 quốc gia Trung Á là Kazakhstan, Cộng hòa Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan, hầu hết đều tập hợp sống thành những nhóm nhỏ. Trước mối lo ngại này, một lựa chọn chiến lược hợp lý với Trung Quốc hiện tại đó là hợp tác với Nga, một nước láng giềng và là thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải do Trung Quốc dẫn đầu. Mặc dù không phải là mối quan hệ đồng minh chính thức, nhưng các lực lượng Trung Quốc và Nga đã có mối quan hệ bền chặt trong những năm gần đây, nhất là cuộc tập trận chung vừa kết thúc vào tuần trước Japan Interaction 2021, được truyền thông đưa tin là đã thành công tốt đẹp. Cuộc tập trận chung được tổ chức tại sa mạc Gobi thuộc khu tự trị Hồi Ninh Hạ, Trung Quốc với sự tham gia của hơn 10.000 quân.
Nga và Trung Quốc đã trao đổi các bí mật quân sự như kỹ thuật khí tài và tác chiến nhằm cải thiện khả năng tích hợp mạng lưới chỉ huy cũng như thể hiện sự tin tưởng tăng cao giữa hai quốc gia. Su Chang, một chuyên gia về Nga Trung của Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc cho biết, Afghanistan phải đối mặt với một tương lai an ninh khó khăn hơn, ngay cả sau 3 thập kỷ xung đột, và Trung Quốc và Nga sẽ có lý do để làm việc cùng nhau. Còn ở nội bộ trào lửa Afghanistan, các cuộc tấn công của lực lượng Taliban tiếp tục tràn khắp lãnh thổ Afghanistan, trong đó đẩy mạnh các cuộc đua vũ trang tiếp cận thủ đô Kabul của đất nước. Cứ mỗi lúc chính quyền Afghanistan lùi binh trước những cuộc tấn công dồn dập, thì phiến quân Taliban lại thu về các kho tàng chiến tích, bao gồm hàng tấn đạn dược và vũ khí hiện đại, hàng trăm phương tiện bọc thép và cả máy bay chiến đấu. Lực lượng Taliban đã thích thú chia sẻ chiến lợi phẩm của mình trên mạng xã hội. Hình ảnh lan truyền trên mạng cho thấy toàn bộ các xe tải bọc thép do Mỹ sản xuất có treo cờ Taliban đi qua nhiều vùng khác nhau của đất nước. Không chỉ vậy, những loại máy bay bị thu giữ như máy bay trực thăng tấn công tại mặt đất Mi-5, trực thăng chiến đấu UH-6 Black Hawk và một máy bay trực thăng MD-530 được cho là đã bị bắt bên ngoài Ghani. Những chiến lợi phẩm xa hoa mà Taliban thu được đa phần là ở Herat và Kandahar. Cả hai thành phố lớn đều có các sân bay lớn và các cơ sở quân sự ở ngoại ô của chúng, hiện đã bị quân dân tàn phá. Taliban đã chiếm nhiều tỉnh của Afghanistan vào thứ Bảy ngày 14 tháng 8 từ thị trấn Sarana, thủ phủ của tỉnh Pakita, phía đông giáp với Pakistan. Thị trấn đã không chứng kiến nhiều cuộc giao tranh thực sự, rơi vào tay Taliban chỉ vài giờ sau khi thống đốc tỉnh và các quan chức khác đã tự nguyện đầu hàng. Trong lúc đó, thủ đô của đất nước đã trở thành một nơi thậm chí còn kém an toàn hơn đối với các quan chức chính phủ, vì giao tranh đã lan đến vùng ngoại ô thành phố. Hôm thứ Bảy, các tay súng Taliban đã chiếm giữ tỉnh Logar và thủ phủ Pul-e-Alam của nó, nằm ngay phía nam Kabul. Theo các quan chức địa phương, các chiến binh đã đến quận Cha Asiab, nằm cách thủ đô chỉ 11 km. Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đã hội đàm với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, tập trung vào điều mà Bộ Ngoại giao Mỹ gọi là sự khẩn cấp của các nỗ lực ngoại giao và chính trị đang diễn ra để giúp Afghanistan giảm bạo lực. Theo RT, Tổng thống Ghani công khai phủ nhận rằng ông sắp đầu hàng. Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vào hôm Chủ nhật ngày 15 tháng 8 cho biết luôn sẵn sàng đối thoại với Nhật Bản để tăng cường hợp tác, gác lại những bất đồng trong lịch sử vốn đã làm rạn nứt quan hệ song phương suốt thời gian dài. Phát biểu được ông Moon đưa ra trong ngày Quốc khánh Hàn Quốc, đánh dấu 76 năm thoát khỏi sự cai trị của Nhật Bản từ năm 1910 đến năm 1945. Tổng thống Moon nhấn mạnh hai nước láng giềng nên làm việc cùng nhau để khắc phục những khó khăn, cải thiện sự hợp tác dựa trên những giá trị chung về dân chủ và kinh tế thị trường. Chính phủ chúng tôi luôn mở rộng cánh cửa đối thoại để cùng nhau ứng phó, không chỉ với vấn đề tồn đọng của hai nước, mà còn với những mối đe dọa chung của toàn nhân loại, bao gồm dịch bệnh COVID-19 và khủng hoảng biến đổi khí hậu. Đối với những vấn đề lịch sử cần chấn chỉnh, chúng ta sẽ giải quyết thông qua các biện pháp dựa trên giá trị toàn cầu và tiêu chuẩn quốc tế, trích lời nhà lãnh đạo Hàn Quốc kêu gọi. Mối quan hệ Hàn-Nhật đã rơi xuống mức thấp nhất trong hàng chục năm qua sau khi các tòa án Hàn Quốc yêu cầu Tokyo bồi thường cho những phụ nữ bị ép làm nô lệ tình dục và những nạn nhân bị cưỡng ép làm việc cho công ty Nhật Bản trong thời chiến. Đáp lại, Tokyo tức giận cho rằng những vấn đề này đã được giải quyết trong một hiệp ước bình thường hóa quan hệ ngoại giao vào năm 1965, cũng như đã có thêm nhiều nỗ lực dàn xếp sau đó. Mặt khác, bài phát biểu kêu gọi hàn gắn quan hệ Hàn-Nhật của ông Moon diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản đến viếng đền Yasukuni, nơi mà Seoul và Bắc Kinh xem là biểu tượng của chủ nghĩa quân Việt Nhật trong thế kỷ 20. Hàn Quốc và Trung Quốc đã phản đối mạnh mẽ chuyến thăm này. Cũng liên quan đến căng thẳng của Tokyo và các nước hàng xóm, Thủ tướng Yoshihide Suga vào hôm qua tuyên bố Nhật Bản sẽ không bao giờ gây chiến một lần nữa. Phát biểu được ông Suga đưa ra nhân kỷ niệm ngày kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai 15 tháng 8. Đồng thời, hai quan chức trong nội các của ông Suga đã viếng đền Yasukuni là Bộ trưởng Quốc phòng Nobio Kishi và Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Yasutoshi Nishimura. Chuyến thăm của ông Kishi đánh dấu lần đầu tiên một Bộ trưởng Quốc phòng Nhật đương chức đến viếng đền Yasukuni kể từ năm 2016. Gần 8 thập kỷ trôi qua từ khi Đệ nhị Thế chiến chấm dứt. Tuy nhiên, vấn đề này vẫn là nguồn gốc gây căng thẳng giữa Nhật với các nước hàng xóm, đặc biệt là Trung Quốc, Hàn Quốc và Triều Tiên. Trong đó, đền thờ Yasukuni giữa trung tâm Tokyo là tâm điểm làm bùng nổ những tranh cãi. Ông Suga cố gắng giảm thiểu căng thẳng khi phát biểu. Kể từ sau chiến tranh, Nhật Bản đã luôn cam kết bước đi trên con đường của một đất nước ưa chuộng hòa bình. Chúng ta không bao giờ được lặp lại sự tàn khốc của chiến tranh.
Phát biểu của Thủ tướng Suga không có nhiều khác biệt so với người tiền nhiệm Shinzo Abe trong sự kiện tưởng niệm hồi năm ngoái. Nhật Hoàng Naruhito cũng một lần nữa bày tỏ sự hối hận sâu sắc đối với thời kỳ chiến tranh của Nhật Bản. Nói thêm về đền Yasukuni, đây là nơi thờ những người Nhật Bản tử vong thời chiến, bao gồm 14 lãnh đạo đệ nhị thế chiến được xếp vào nhóm tội phạm chiến tranh hạng A. Ngôi đền vì vậy trở thành điểm nóng đặc biệt nhạy cảm, gây tranh cãi gay gắt. Nhiều người dân Nhật Bản vẫn tưởng niệm thân nhân tại ngôi đền, trong khi các chính trị gia bảo thủ cho rằng giới chức Nhật nên đến viếng những người lính tử trận. Trong khi đó, Trung Quốc, Hàn Quốc, Triều Tiên luôn phản đối việc thờ phụng các thủ lĩnh thế chiến trong ngôi đền thần đạo. Hôm Chủ nhật, đền Yasukuni đón dòng người đến viếng từ sáng sớm, bao gồm các gia đình với trẻ em và nhiều quân nhân, bất chấp ngoài trời đổ mưa rất to và đại dịch vẫn bùng phát mạnh ở thủ đô. Cùng với Hàn Quốc, Triều Tiên hôm qua 15 tháng 8 cũng kỷ niệm 76 năm ngày thoát khỏi sự xâm chiếm của Nhật Bản. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã có thông điệp gửi đến Tổng thống Nga Vladimir Putin, cảm ơn sự giúp đỡ của Moscow trong quá khứ và kêu gọi tăng cường hợp tác khi đứng trước những bước ngoặt mới của thời đại. Ông Kim nhấn mạnh, mối quan hệ giữa Triều Tiên với Nga là khắc cốt ghi tâm, được kế thừa qua nhiều thế hệ để cùng nhau chống lại kẻ thù chung. Ông Kim kỳ vọng quan hệ song phương sẽ có thể phát triển bền chặt hơn, đạt đến một tầm chiến lược mới. Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, Tổng thống Putin ngày 15 tháng 8 cũng gửi thông điệp đến ông Kim Jong-un. Nhà lãnh đạo Nga cho biết, hai nước cùng tưởng nhớ những ký ức hào hùng của thời Hồng quân Liên Xô và những người yêu nước đã ngã xuống để đổi lấy sự tự do của Triều Tiên. Ông Putin bày tỏ niềm tin rằng sự hợp tác song phương vì các lợi ích chung đang và sẽ được tăng cường mạnh mẽ kể từ cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Triều vào năm 2019 ở thành phố Vladivostok thuộc vùng Viễn Đông nước Nga. Theo hãng tin Yonhap của Hàn Quốc, hiện Triều Tiên đang ra sức đẩy thắt chặt mối quan hệ với Trung Quốc và Nga trong bối cảnh Bình Nhưỡng có thể nối lại đối thoại phi hạt nhân hóa với Mỹ nhằm đổi lấy việc nới lỏng, dỡ bỏ những lệnh trừng phạt kinh tế khắc nghiệt. Triều Tiên cũng đang đứng trước cuộc khủng hoảng an ninh lương thực do những đòn trừng phạt nặng nề, tình trạng hạn hán, lũ lụt triền miên cùng với biện pháp đóng cửa biên giới hà khắc để chống Covid-19. Nói về việc hợp tác với các nước khác, nếu Triều Tiên kết nối ngày càng chặt chẽ với Nga Trung, thì Hàn Quốc và Hoa Kỳ sẽ chính thức bắt đầu cuộc tập trận chung thường niên vào thứ Hai hôm nay, ngày 16 tháng 8. Bất chấp Triều Tiên cảnh báo về một cuộc khủng hoảng ngoại giao và an ninh nếu những cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn vẫn tiếp diễn. Không chỉ riêng năm nay, mà Triều Tiên trong nhiều thập kỷ đã phản ứng giận dữ, gọi đây là cuộc diễn tập cho chiến tranh. Reuters dẫn lời tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ GCS cho biết, các cuộc tập trận sẽ kéo dài khoảng 9 ngày, chủ yếu bao gồm huấn luyện phòng thủ, sở chỉ huy mô phỏng trên máy tính với nhân sự tối thiểu và không có huấn luyện thực địa. GCS đưa ra thông cáo có đoạn viết, Liên minh hai nước đã đưa ra quyết định sau khi xem xét toàn diện tình hình COVID-19, tư thế phòng thủ chung và các cách thức hỗ trợ các nỗ lực ngoại giao nhằm phi hạt nhân hóa và thúc đẩy hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên. Trở lại với Triều Tiên, khi những thông báo chính thức về cuộc tập trận Mỹ-Hàn được tiết lộ, đường dây nóng liên triều mới được hồi phục gần đây đã bị đóng băng từ phía Triều Tiên. Bà Kim Yo-jong, em gái của lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, cáo buộc miền Nam có thói quen phản bội vì đã tiến hành các cuộc tập trận. Trong khi cánh tay phải của ông Kim Jong-un, tướng Kim Jong-chol thì nhận định Seoul và Washington có thể phải đối mặt với nguy cơ xảy ra cuộc khủng hoảng an ninh nghiêm trọng bằng cách chọn leo thang căng thẳng thay vì cải thiện quan hệ. Theo Reuters, Hoa Kỳ đã duy trì sự hiện diện ở Hàn Quốc với khoảng 28.500 binh sĩ. Tuy vậy, thực tế là các cuộc tập trận chung đã được thu hẹp lại trong những năm gần đây để tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc đàm phán nhằm thuyết phục Bình Nhưỡng hủy bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa để đổi lấy việc Mỹ sẽ giảm nhẹ các lệnh trừng phạt đối với nước này. Các cuộc đàm phán đổ vỡ vào năm 2019 và chính quyền của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã hy vọng rằng việc mở lại đường dây nóng sẽ giúp nối lại các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa. Theo nguồn tin nội bộ được hàng loạt báo đài Malaysia đăng tải, Thủ tướng Muhyiddin Yassin sẽ từ chức trong hôm nay ngày 16 tháng 8 do những mâu thuẫn nội bộ khiến ông không còn giành được đa số ủng hộ trong liên minh cầm quyền. Việc từ chức, nếu được nhà vua chấp thuận, sẽ chấm dứt 17 tháng hỗn loạn chính trị của ông Muhyiddin. Nhưng điều đó lại khiến Malaysia đứng trước chặng đường bất ổn khó khăn hơn giữa lúc đất nước vật lộn chống Covid-19 và suy thoái kinh tế. Hiện chưa rõ ai sẽ thành lập chính phủ kế tiếp bởi không có nhà lập pháp nào giành được thế đa số rõ ràng trong quốc hội. Viễn cảnh Malaysia tổ chức bầu cử giữa dịch bệnh Covid-19 cũng rất bấp bênh. Dựa trên hiến pháp, nhà vua An Sultan Abdullah sẽ quyết định các bước tiếp theo. Hôm qua, Bộ trưởng đặc nhiệm Moharret Yilmaz Yusof của Văn phòng Thủ tướng cho biết, ông Muhyiddin đã lên kế hoạch tổ chức cuộc họp nội các đặc biệt vào sáng thứ Hai hôm nay. Tiếp đó,
đến thẳng cung điện và trình nhà vua xem xét việc từ chức. Ông Mujahideen đã luôn phải nỗ lực củng cố quyền lực khi giành được bổ nhiệm vai trò dẫn dắt chính phủ từ tháng 3 năm ngoái, vì ông giành được thế đa số mờ nhạt. Áp lực đối với thủ tướng tăng cao trong mấy tuần gần đây, với hàng loạt cuộc biểu tình nổ ra kêu gọi ông Mujahideen từ chức vì chống dịch thất bại. Đồng thời, các nhà lập pháp từ đảng UMNO, khối lớn nhất trong liên minh cầm quyền, cũng đồng loạt rút lại sự ủng hộ của họ. Dù vậy, Thủ tướng Mujahideen vẫn dành ra nhiều tuần để đảo ngược viễn cảnh từ chức. Ông từng kêu gọi tổ chức bầu cử tín nhiệm vào tháng 9. Tuy nhiên, cuối cùng ông Mujahideen đã bỏ cuộc. Vào thứ Sáu vừa qua, lần đầu tiên ông thừa nhận không có được đa số ủng hộ. Do vậy, ông thực hiện nỗ lực cuối cùng, thuyết phục các chính trị đối lập là sẽ tiến hành cải tổ chính trị nhằm có được thêm phiếu bầu trong cuộc bỏ phiếu tín nhiệm. Dù vậy, đề nghị của ông Mujahideen đã bị bác bỏ trong vánh. Theo hiến pháp, nhà vua sẽ có quyền bổ nhiệm tân thủ tướng trong số những nhà lập pháp được bầu ra. Hồi năm ngoái, nhà vua cũng đã chọn ông Mujahideen cho vị trí lãnh đạo sau khi cựu thủ tướng Mahathir Mohamad bất ngờ từ chức. Công ty hàng không quốc phòng HAL thuộc chính phủ Ấn Độ cho biết họ đang hoàn tất quá trình xem xét thiết kế và các hệ thống quan trọng khác của dòng tiêm kích đa năng T-Rex phát triển nội địa. Nếu mọi việc tiến triển tốt, HAL sẽ sớm ký hợp đồng mua 99 động cơ F404 từ công ty Mỹ GE Aviation, đánh dấu một cột mốc mới trong nỗ lực chế tạo và sản xuất máy bay chiến đấu của Ấn Độ. Hồi đầu năm, Bộ Quốc phòng nước này đã giao bản hợp đồng khổng lồ trị giá 480 tỷ ruby cho công ty HAL để sản xuất 83 tiêm kích T-Rex Mk1 này phục vụ cho không quân Ấn Độ. Tiêm kích đầu tiên được kỳ vọng bàn giao vào tháng 3 năm 2024, số còn lại có thể đưa vào biên chế trong năm 2029. Điểm nổi bật hàng đầu của tiêm kích Mk1 này là radar mảng pha điện tử chủ động ASEA, có khả năng chống nhiễu điện tử rất tốt, phòng thủ hiệu quả trước sự xâm nhập của đối phương. Bên cạnh đó, biến thể Mk1A cũng có máy thu cảnh báo radar kỹ thuật số, thiết bị gây nhiễu tự bảo vệ bên ngoài, tên lửa tầm xa BVR tiên tiến. Khi so sánh Mk1 này với các tiêm kích đối thủ, tướng không quân Ấn Độ Bhadraria từng nói, so với tiêm kích JF-17 của Trung Quốc và Pakistan, thì Mk1 này vượt trội hơn. Tiêm kích của chúng ta có tên lửa không đối không tầm xa tiên tiến, và theo kế hoạch thì bộ cảm biến cũng như các vũ khí cũng phải đảm bảo tiêu chuẩn cao nhất. Được biết, tiêm kích JF-17 Kiêu Long là dòng tiêm kích đa năng hạng nhẹ một động cơ do Trung Quốc thiết kế và hợp tác sản xuất giữa Trung Quốc với Pakistan. Tướng không quân Ấn Độ Bhadoria cho rằng tiêm kích Mk1 này của họ có khả năng vượt trội so với những chiến cơ mà Ấn Độ từng triển khai trong cuộc không kích ác liệt nhằm vào thị trấn Bagalot của Pakistan hồi tháng 12 năm 2019. Tuy nhiên, nhà phân tích quân sự và hàng không Joseph Chacko nhận định, đến lúc không quân Ấn Độ triển khai Mk1 này tới những căn cứ không quân chủ chốt, thì JF-17 cũng đã cải tiến công nghệ vượt trội. Vì vậy, nếu xảy ra không chiến, yếu tố quyết định sẽ là chiến thuật chứ không phải khí tài. Dù sao, Ấn Độ vẫn tăng cường phát triển tiêm kích chiến đấu để bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, ứng phó với các nguy cơ an ninh từ Trung Quốc và Pakistan. Trong một thông tin đáng chú ý khác ở Đài Loan, cuối tuần qua, 8 người đã được đưa đến bệnh viện sau khi khí chất hydrazine rò rỉ từ một máy bay chiến đấu F-16 của Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ AIDC ở Đài Trung. Hydrazine là một chất lỏng dễ cháy không màu, có độc tính cao được sử dụng để cung cấp cho các hệ thống điện và bộ phận cấp điện khẩn cấp trên các máy bay phản lực do Hoa Kỳ sản xuất. Tờ Liberty Times đưa tin, vụ rò rỉ tại AIDC xảy ra vào sáng thứ Bảy ngày 14 tháng 8 trong quá trình nâng cấp chiếc F-16. Công ty đã yêu cầu 8 nhân viên có mặt trong vụ việc đến bệnh viện ở quận Ngô Tề để kiểm tra, nhưng không ai trong số họ bị tổn thương và tất cả họ đều rời bệnh viện về nhà vào buổi chiều. AIDC cho biết họ đang điều tra nguyên nhân rò rỉ. Về một tình hình đáng báo động liên quan đến môi trường, Haiti cuối tuần qua đã phải trải qua một trận động đất mạnh 7,2 độ Richter, khiến ít nhất 304 người thiệt mạng và 1.800 người bị thương ở quốc gia vùng Caribbean này. Công tác cứu hộ cứu nạn sau trận động đất chưa kịp hoàn thành xong, Haiti đã tiếp tục phải đối mặt với một mối đe dọa mới được báo cáo vào hôm thứ Bảy 14 tháng 8. Theo cơ quan dự báo thời tiết NWS của Haiti, một cơn bão nhiệt đới mang tên Grace sẽ sớm đổ bộ trong vòng 48 giờ tới, với dự báo sẽ mang lại lượng mưa lên tới 178 mm.
Ảnh hưởng của nó dự kiến cũng sẽ mang lại lượng mưa lớn cho bang Florida của Mỹ vào tuần tới. Không những vậy, mưa lớn còn được dự báo cho khu vực đông nam của Hoa Kỳ từ đêm Chủ nhật 15 tháng 8 đến thứ Ba 17 tháng 8. Trong lúc đó, Cộng hòa Dominica, quốc gia láng giềng chia sẻ nửa còn lại của hòn đảo Hispaniola trong vùng biển Caribe, cũng đã ban hành cảnh báo bão nhiệt đới từ bờ biển phía nam của Cộng hòa Dominica từ biên giới Haiti về phía đông và bờ biển phía bắc của Cộng hòa Dominica từ Samana về phía tây đến biên giới Haiti. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!